Hello cả nhà hello, welcome back Nhân Phan Cuộc Sống Mỹ. Cảm ơn quý vị ủng hộ channel rất là nhiều. Con mèo đen này, the black cat right there. That's a Hennessy. Never see that. Mèo đen nó chưa giờ thấy. Alright, tin tức buổi sáng. Mèo nhiều hả? Đó con. Ok, để mình ra thôi các con. Ra nữa. Ok, hôm nay thứ ba. Thời tiết bữa nay có thể lên tới 50, hiện tại 54 mà có thể cao lên tới 50, 60. Bữa nay hiện tại 42, cao cho đến 52, bữa nay trời mưa. Còn 75 thì tai nạn kẹt xe nha quý vị. Mưa rất là lớn, mưa từ hướng east của Dallas, east là hướng Tây, hướng Nam. Mưa kéo dài cho tới ngày thứ Sáu luôn. Quảng cáo những người lái freeway cẩn thận, đường có thể bị đóng băng. Chậm lại và mở đèn lên để coi, quan sát cho kỹ. That was carrying Iranian-made weapons to Yemen. They slipped and fell into the sea while trying to board a vessel during 8-foot swells. Navy Special Warfare Operator Second Class Nathan Gage Ingram is from Roanoke. The other still has been identified as Navy Special Warfare Operator First Class Christopher Chambers. The New Hampshire primary is today. Former Ambassador and GOP presidential candidate Nikki Haley is still trying to close the gap with former President Trump in New Hampshire, where voters will cast ballots in the first in the nation primary. I talked to some of the people who attended her primary Eve rally in Salem and asked them what issues are driving them to vote for her. It's abortion, and it's not that I believe in abortion, because I don't, but I don't think the government has the right to tell a woman what to do with her body. Number one thing would be her fiscal conservatism. I mean, well, one of the ones actually that's most controversial that I do somewhat agree with is the Social Security and pushing back the age of that. For Money News, Macy's rejected a $5.8 billion takeover offer from investment firms Ark House and Brigade Capital Management, saying they didn't provide a viable financing
financing plan. Ark House and Brigade offer $21 per share for stock they don't already own. The move comes a week after Macy's announced job cuts and store closures. I'm Nicole O'Shea. Our next news update is at 7:30. Check back several times throughout your day and keep connected. It is Talk 820 WBAP, now on FM at 93.3. From the Mullen & Mullen Law Firm Sports Desk. Sports. From 96.7 and 1310. The Ticket. Dallas Mavericks fall to the Boston Celtics 119-110 at home. Jason Tatum and Jaylen Brown combined for 73 points. Jason Kidd says they were too much for the Mavs. When you have those two, getting to the free throw line and being able to shoot the three or be able to drive, it's just going to put your defense in a bad situation. And a lot of pressure on your offense, and tonight we weren't shooting the ball or finishing at a high clip. Dallas will host the rival Phoenix Suns tomorrow night. Former Texas Ranger Adrian Beltre expected to be an MLB first ballot Hall of Famer when the inductees are announced tonight. Beltre would need less than 50% of the remaining votes to qualify for induction. Cowboys defensive coordinator Dan Quinn with 2 coaching interviews on the schedule this week. Quinn will meet with the Seahawks and Commanders. He was going to meet with the Titans, but they are reportedly hiring Bengals OC Brian Callahan. Dallas Stars on the road again tonight against the Detroit Red Wings. Dallas won the previous matchup 6-3 in early December and won a 6 p.m. puck drop. In for Steve Lamb, I'm Ryan Bolton. WBAP salutes West Worth Village. West Worth Village, thanks for listening today to News Talk 820 WBAP and now on FM at 93.3. This is WBAP's Morning News. With traffic and weather together on the one, with Monty and Chief Meteorologist Brad Barton. On News Talk 820. News Talk 820 WBAP. And now on FM at 93.3. Brought to you by Mueller Inc. By the way, have you noticed that now we're just referring to him as Monty? Just Monty. Kind of like Cher. Mm-hmm. One name. That one name thing. And we know who it is. Yeah. And that's that. That's right. When you say Monty, you know. My probation officer knows me. Yeah, sure he does. All right, so today we have the New Hampshire primary. It looks like it's going to be a Trump win, but nobody knows. And for the Democrats, they're not recognizing this year the New Hampshire primary because they decided that South Carolina is more important. New Hampshire said, well, we don't care what you think. We're still having it. That's state law, and whether you like it or not, we don't care. And we can tinker with stuff at the last minute because there are no rules. Isn't that just a little bizarre? Vấn đề bầu cử New Hampshire ông Trump ổn đậu rồi. Nhưng mà đảng Dân Chủ có khe chuyển qua Carolina. They're tinkering up until the very last minute. It seems that we're not going to put this person on the ballot, or we're not going to do this, or we're not. I mean, all right. I don't know. No, you get the votes or you don't. I don't know. Go take for yourself. Thank you. All right. So we also have in the news Mary Lou Retton. She had a terrible case of pneumonia. She was in the hospital. They didn't think she was going to make it. In fact, they told her daughters, you best go in and say goodbye. Your mom's not going to make it. It was bad, yeah. She was on a ventilator. People were very upset because she didn't have any health insurance, which seemed odd. That does seem odd. And so they set up a GoFundMe. They got almost $500,000 sent in. And now people are saying, hey, where'd that money go? Now, it seems like the logical answer would be, it went to pay medical bills. Yes. But for some reason, the Retton family are just saying that's really nobody's business but ours. And there's where the controversy is, because just like you said, why didn't they just come out and say, well, we spent this on medical bills? Like, you guys had intended this money to go. Right. But the fact that they just didn't answer it. Yeah, has now even more questions. She's been in the public eye her whole life. She should know better than that. She's soon to be 56. She won the all-around gold at the 1984 Olympic Games. Yes, American darling. First ever American woman to win that. Of course, we love her. Who doesn't love Mary Lou Retton? But where's that money? Mary Lou. Well, here's Mary Lou Retton. She's talking about her bout with pneumonia. She's not talking about the money. Okay. But she's talking about her bout. Things happen, and I just wasn't able to do it. I'm all set now. You have insurance, you're good now. Yes. I mean, I'm not great yet. I know it's going to be a really long road. I don't know how long I'll definitely need the oxygen, but you have no idea how blessed and how grateful I was for this holiday season. I mean, when you face death in the eyes, I have so much to look forward to. As a fighter, I'm not going to give up. I'm not going to give up. I have no idea what the future holds for me. I don't know if I'm going to have lasting. Nói câu chuyện của cô này là Olympic ngôi sao
mà bị bệnh không có bảo hiểm người ta quyên góp được 500.000. She was at home. She was being interviewed on Good Morning America, and talking about that. The money didn't really come up, but the money has come up from a number of reporters, and they seem to shy away from answering, and it's surprising that they wouldn't want to just come out and just say, look at what the medical bill. Right. She said she has health insurance now. Now, right. But the original appeal on the crowdsourcing, the verbiage does say, so we ask that you could help in any way that one, parentheses, one, you pray, cộng đồng kêu gọi giúp bà được 500.000 mà không có đề cập về số tiền để chữa bệnh. Đã nợ cho bệnh viện nhưng mà nói tiền bạc giải quyết vấn đề khác thì đó là tranh cãi. Whatever hospital she was in. No. There's a best. Như vậy sẽ không tốt cho sức khỏe. Cho bã trà vào thì bác sẽ phải từ từ gạt ra và uống từng ngụm một. Cũng như khi bác đang the hospital bill. If you're in the hospital for a month, then month and a half, I can believe that there would be that money. It'll be huge. Yeah, it'll be huge. I can guarantee you it's going to be huge. Yeah, it shouldn't be that high, but it is. Sư công viên nói nếu mà mở Mỹ mà mình ở bệnh viện tháng rưỡi là số tiền nó không dưới 500.000. If you're a big fan of the TV show Pawn Stars. Oh yeah, I like that. Yeah, Rick Harrison, the guy who runs it, lost his son to fentanyl overdose. Oh, I know. Yeah, his son Adam, who's not on the show, overdosed on fentanyl, and Harrison said this is all because they won't control our border. This stuff is just getting in, and people get addicted, and here we are. And he's calling it out. 39. He was 39. Yep. They say one bill. You're dead. Then he gets a pill by accident because I would, you know, you Tụi trẻ ở Mỹ bị overdose về fentanyl giống như đá, bạch huyết đá rất là nhiều, tỷ lệ rất là cao quý vị. Có một anh bị đá chết overdose, có cái anh mà mua đồ Pawn Shop Star đó, cái anh mà làm trên TV History Channel rất là nổi tiếng. Con anh bị chết, mới đây thêm một người nữa là con của ông chuyên về bên phim người lớn. That's awful. What did they say? 100,000 fentanyl deaths just last year. A year. Yeah, a lot. Think about that. It's amazing how many. 100.000 người chết trong một năm rồi đó. Chơi rock rồi gọi là chơi đá. You don't exactly know which pill has how much on it. Yeah, there you go. It's all very unregulated. And here's the other thing: a lot of people who take opioids, for example, they've been taking them for a long time, and they will tell you they know how to do it without being in danger. I know how to do that. I know exactly what I can do without creating a problem. And those are the people who end up, like, unfortunately, Mr. Harrison's son. Yeah. Coming up at 7:17, the Supreme Court said take down the razor wire until the case is adjudicated. We're going to find a little bit more about that and why the nuance here. Right now it's 7:11. Monty Cook has traffic and weather on the one. 175 northbound at Masters got a stalled 18-wheeler in the right lane onto I-30 westbound at Grand Avenue. Two left lanes are blocked off. Oh, they're back to St. Francis, 30-minute delay. I-45 northbound ramp to get on to Woodall Rogers. Left lane blocked off there. That's throwing you back to the SM right freeway. Problems on 75, southbound 75 at Royal Lane. The right center lane's taken away for a stalled vehicle at 15-minute back at the Spring Valley Road.
những cái tin mà đáng chú ý về bên Do Thái thì Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày hôm qua, ông nói là chúng ta đã trải qua một trong những ngày khó khăn nhất kể từ khi chiến tranh nổ ra. Nhân danh những người anh hùng vì mạng sống của mọi người, chúng ta sẽ không ngừng chiến đấu cho đến khi chiến thắng tuyệt đối. Vì những cái chết xảy ra trong bối cảnh cuộc giao tranh khốc liệt nhất năm nay cho tới bây giờ, thì khi mà lực lượng phòng vệ của Israel, viết tắt là IDF đó, tấn công các khu vực còn lại của Khan Yunis, thì đây là cái thành phố chính ở phía nam, một vùng đất che chở cho hàng trăm nghìn người Palestine phải di chuyển tới đó. Cũng trong ngày hôm qua, quân đội IDF đã thực hiện một chiến dịch rộng khắp, họ bao vây Khan Yunis và tăng cường hoạt động trong khu vực. Đây là cái khu vực và cũng là cái thành trì quan trọng của lữ đoàn Khan Yunis của Hamas. Lực lượng bộ binh tham gia chiến đấu chỉ đạo các cuộc tấn công trên không, sử dụng những cái tin tình báo để phối hợp hỏa lực nhằm đến mục tiêu diệt hàng chục kẻ khủng bố thứ hai. Vâng, hôm qua ngày 22 tháng 4 2024, trên trang mạng Axios của Hoa Kỳ vẫn đưa tin rằng Israel đã đề xuất một đợt lưu trú kéo dài 2 tháng với phía Hamas để trả tự do cho toàn bộ con tin còn bị cầm giữ ở Gaza. Theo trang Axios, Israel đã thông qua hai nước trung gian là Qatar và Ai Cập để đề nghị Hamas tạm dừng giao tranh trong vòng 2 tháng nhằm đổi lấy việc thả các con tin. Đề xuất này không đồng nghĩa với việc chấm dứt chiến tranh ở Gaza, mà chỉ là một thỏa thuận hưu chiến thứ hai sau thỏa thuận đầu tiên hồi tháng 11 năm ngoái. Theo chính quyền Israel, lần hưu chiến này sẽ cho phép trao trả theo nhiều giai đoạn các con tin còn sống cũng như hài cốt của những người đã thiệt mạng. Giai đoạn đầu tiên sẽ bao gồm phụ nữ và nam giới trên 60 tuổi. Tiếp theo đó là các nữ quân nhân, đàn ông dưới 60 tuổi nhưng không phục vụ trong quân đội, các nam quân nhân Israel và cuối cùng là hài cốt của các con tin. Theo kế hoạch thì Israel và Hamas trước hết phải đạt được sự đồng thuận về số tù nhân Palestine được thả để đổi lấy các con tin Israel theo từng nhóm. Sau đó đàm phán về tên của từng tù nhân. Chính quyền Israel cho biết 132 con tin vẫn bị cầm giữ ở giải Gaza, trong đó 28 người thì được coi là đã chết. Và nhật báo The Wall Street Journal của Hoa Kỳ đó thì Ai Cập, Qatar đang cố thuyết phục Israel và Hamas đồng ý thả các con tin trong thời hạn 90 ngày để đối lý với việc mà Israel rút quân khỏi Gaza. Về tình hình chiến sự và ác liệt giữa Israel và Hamas, và riêng trong ngày hôm qua đã có 24 binh sĩ Israel thiệt mạng. Đây được coi là ngày giao chiến đẫm máu nhất đối với quân đội Do Thái. Thì ông Thủ tướng Netanyahu cho biết quân đội Israel đang mở cuộc điều tra về cái thảm họa này, đồng thời sẽ rút ra bài học và làm tất cả những gì có thể để bảo toàn mạng sống của các binh sĩ. Vâng, thưa quý vị, tin của Reuters loan tin từ Geneva, Trung Quốc đã tiến hành xem xét kỹ lưỡng hồ sơ nhân quyền của mình tại một cuộc họp của Liên Hiệp Quốc ngày hôm nay với hầu hết các nước phương Tây, kêu gọi bảo vệ người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương, cả quyền tự do lớn hơn ở Hồng Kông. Cái điều mà Bắc Kinh bác bỏ là hướng dẫn dựa trên sự dối trá. Cuộc đánh giá tại Liên Hiệp Quốc là lần đánh giá đầu tiên kể từ khi các viên chức hàng đầu về nhân quyền của cơ quan toàn cầu công bố một báo cáo vào năm 2022. Họ nói rằng cái việc giam giữ người Duy Ngô Nhĩ và những người Hồi giáo khác ở khu vực Tân Cương của Trung Quốc có thể cấu thành tội ác chống lại loài người. Bắc Kinh đã phủ nhận mọi hành vi lạm dụng. Các nhà ngoại giao nói với Reuters rằng Trung Quốc, một nước đã cử một phái đoàn lớn với hàng chục viên chức vận động các nước ngoài phương Tây ca ngợi thành tích nhân quyền của nước này. Và phái đoàn Trung Quốc tại Geneva hôm nay cho biết họ đã đạt được tiến bộ kể từ cuộc đánh giá cuối cùng của Liên Hiệp Quốc vào năm 2018.
đưa gần 100 triệu người thoát khỏi đói nghèo. Bà đại sứ Chen cho biết tại cuộc họp, chúng tôi đã bắt tay vào con đường phát triển nhân quyền phù hợp với xu hướng của thời đại, phù hợp với điều kiện quốc gia của Trung Quốc. Có khoảng 163 quốc gia đã phát biểu tại phiên họp ngày hôm nay. Có nhiều quốc gia ca ngợi những nỗ lực của Trung Quốc về nhân quyền, trong đó có Ethiopia và Cameroon. Vài chục quốc gia chính yếu của phương Tây đã đưa ra lo ngại, trong đó đặc phái viên của Washington là đại sứ Michelle Taylor lập lại cáo buộc của Mỹ về tội diệt chủng. Đài cho biết các lực lượng của Mỹ và Anh đã thực hiện một đợt tấn công mới vào hôm thứ Hai nhắm vào một con ngầm trong lòng đất của Houthi, cũng như các cơ sở do thám và hỏa tiễn được nhóm này sử dụng để đánh vào các hoạt động vận tải trên biển Đỏ. Lực lượng Houthi Iran và kiểm soát những khu vực đông dân nhất ở Yemen nói rằng các cuộc tấn công của họ là nhằm thể hiện sự đoàn kết với người Palestine khi Israel tấn công Gaza. Các cuộc tấn công của Houthi vào những cái tàu buôn trên biển đã làm gián đoạn hoạt động vận tải toàn cầu và làm dấy lên lo ngại về lạm phát trên thế giới. Trong cái hành động đáp trả mới nhất thì các lực lượng Hoa Kỳ và Anh đã tiến hành các cuộc tấn công vào 8 địa điểm khác nhau ở Yemen với sự trợ kiến của Australia, Bahrain, Canada và Hà Lan theo một tuyên bố chung. Ok, em tới điểm hẹn quen thuộc nữa rồi. Hết phần đọc tin của anh Phạm Đức thì em xin tạm dừng ở đây. Quả đạn đã được bắn đi, bao gồm từ các máy bay chiến đấu, xuất kích từ các hàng không mẫu hạm của Mỹ. Cho đến nay, 8 đợt tấn công trong tháng qua vẫn chưa chặn đứng được các cuộc tấn công của Houthi nhắm vào các tàu thuyền. Nhưng quan chức quân sự Mỹ nói với phóng viên ngũ giác đài là chúng tôi đang đạt được hiệu quả mong muốn. Còn Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ryan Sharp nói với một tuyên bố rằng là các cuộc tấn công mới nhất được thực hiện để tự vệ. Ông Sharp nói là hành động này sẽ giáng một đòn khác vào kho dự trữ hạn chế của họ và khả năng của họ về đe dọa thương mại toàn cầu. Tổng thống Joe Biden nói hồi tuần trước rằng các cuộc không kích sẽ tiếp tục ngay cả khi ông thừa nhận rằng chúng có thể không ngăn chặn được các cuộc tấn công của Houthi. Tuần trước thì Houthi đã phóng 2 cái hỏa tiễn đạn đạo chống hạm vào một tàu chở dầu thuộc sở hữu của Hoa Kỳ. Chúng lao xuống biển gần con tàu nhưng không